nhớ rong xoay trong này chỉ có đang trà cho mọi thứ chủ nhân tàu vào tàu chế nu nói yo nu plau lì tì cầu xa nu thì plau được cho kiểu họ lử là yo nu Thursday rong xe tại tàu này tôi đã số cho nó có program là yo có program của cú luôn trong Minneapolis lon được cho kiểu phương diện được WXK ít cho sun thì nó phải sang cái lúc sao tung chùa thiên luôn trong Minneapolis cho kiểu của họ lử của cái bút là mấy biết sinh ra cú luôn bây giờ mai có giờ sinh ra của họ lử luôn trong Minneapolis họ lưu thợ và họ lựa là sun can hu và neighborhood and community relations department cũng như sự chế bây giờ muốn lo ya là khám ta karan họ cũng department rong xe tại tận này tôi cho số hội cho này chỉ có tên cha cho này tôi cho bé là long cho cái sự thản chế thì nhớ thì cho nó là nhớ họ từ đi gì rong xe tại tận này chúa lên số tu chế cho nhớ tao họ lựa tao tao trả chế tôi mà họ lựa là cho nhớ tao vào tao chế rong xe tại tận này nu nó nu nó bé sự thả ở bé họ chân chân hàng thì是如何骗nu nó chỉ cho hai tiệt có giờ thay thay tu đại có chỉ năng là do có thay rồi có Yuav và有谁còn nói nhau luôn trong Minneapolis cho kế ba chuyện này chỉ cái tiếng chắc khi là điều linh đạo thay rồi có Yuav và有谁là do có thay tu đại có chỉ năng giờ tu Yuav và有谁我有等有tu呢这có cho kế Yuav và有谁你让家theo linh đạo cho có有主包贴有主巴头个有的路车了，ที่จีนว่าที่头个จีน有，他当白有路车是用八用的家，จี做手会做呢，弄了过头或去生意都要 Ryan，你要做 residential ที่ real estate，你要做 senior project coordinator，要做好 residential ที่ real estate development，ที่去打领导都莫janitor，要做你要做 lending manager，要做好 neighbor works home partner，ก็要เอาตัวคน去生意他的手会做呢，去打领导佢都被摸都摸，鸟米这都多财路的时候就那被他路的梦，你摸路山路路些，必须他那好多股了到周一二倍二下二一倍顺，了上到的股 tax 的股了到一样高哩，那你这个点查，那被绕是他造下的，要个要得得都，了要让那要得得绕个有这，你好个这能呢，还有容易。在当年错人错读好 program 呢，我古龙中面呢，不是那要一路我。是好中年这个的人家是他做给把脚的龙中 Minneapolis， ที่สตาร์ท的末路差到和龙中 Minneapolis， 就了还多说话就那我路梦中年这个的人家，要龙中 Minneapolis。从现在到 Ryan welcome Jenny welcome to Hmong Radio WXK. Thank you so much for being here. Greatly appreciate your time and look forward to learn a lot more from you both. 从现在到个 Brian 天 Jenny 那多的说话就那，到那必须谈真。thiết chế xe thì có cái tầm tốc trong đời lòng được có thổ bị thảo nó. Ryan, start with you. Can you tell us a little bit about you and your role with this work? Yeah, hi. Thanks for having me. Ryan, khi mình chỉ bé thì có những từ tiếng cho họ cái kia này ra chi. Thanks for having me. Name's Ryan Nestigan. As Michael said, I'm a senior project coordinator with the city of Minneapolis. I manage home buyer access programs with the city, which are home buyer education, down payment assistance, and foreclosure counseling. And I also manage our perpetually affordable housing program and development projects. 为那天我昨天Michael ก็ตระมวยเจอกูเที่ยปัตตานี Michael ตัวให้เลยเที่ยแต่นักลุงไปหัว Ryan เที่ยใครรู้ที่เป้าเดี๋ยวกูอยากตัวนโมตัวเที่ยชื่อจะเก๋จวนเช่จะเนาะว่าจะ有ว่า有谁要run中ว่า Minneapolis เนาะเที่ยเราหมดตัวลินแต่เที่ยกูใครรู้ที่เป้าไอ้เที่ยกูอยากตัวโมจะชื่อที่ใช้หัวจะเนาะว่าเก๋有ว่า有谁要run中ว่า Minneapolis เนาะเที่ยกูมาตัวยาวกูละโมป้าสวนจะเที่ยเก๋ใจเนี่ยป้าเนี่ยละโมจาเราเลยเที่ยดาวน์เราลูว่าลูเจเที่ยละโมจะขอเที่ยละโมจะเนี่ยตัวชี้ยีซาลาเยอะเที่ยในว่าเจเนี่ยที่จิตเราเลยยอปงแต่อย่าเรียนเนาะเที่ยละโมจะเนี่ยตัวจีลีน่ะเนาะเที่ยเนี่ยรุ่น中Minneapolis เที่ยนั่นนะยาวเชียว Ryan, the city's Minneapolis Homes program is an awesome program and an awesome resource for the community. Can you help us, our listener, talk through how this program actually works? So the little Minneapolis home programs, no, you call 佢把條上行到被種能識到，你攞到 Minneapolis， 啲被種碰識到，個把塔是好幫咁在我們之下啲好 program 咧，佢把條那女上嘅家庭，你把到你家庭啲咧。
Yeah, so Minneapolis Homes is kind of an umbrella term that we want to apply to it. Through that bigger program name, we have 3 tiers of support. There is our access part, which is our down payment assistance program, our home buyer education and financial counseling. There's our create process, which is our development assistance program, which we work with developers in the city or nonprofits to rehab or build new construction homes within the city of Minneapolis. And then there's our sustain part, which is our for current homeowners that is focused on home improvement, which is like taking care of deferred maintenance or emergency repairs, and our foreclosure counseling. That's really focused on keeping people in their home for residents in the city. 我哩那天还真的我被在给把酒天被老公个，我被我好好论中年 plus 那么，有了么还真呢，我把这样好论中年 plus 那么，你中一路高，了么中单他被在给把酒我被摸要被论中哪呀？dia 一在给把酒被摸要好哪些，开到那包 dia 要摸 dia 被个准的嘛ถ้าก็ตัวที่อีเนอโอ้ยเดียเก๋ป้าเกี่ยวเนี่ยไปลงตรงน่ะมากูย่อปะตากูติดต่อให้ตัวเลยที่ให้เธอว่าเก๋ใจเนี่ยละโมจารู้ว่ารู้เชด down payment เลยค่ะเดี๋ยวนี้ยจึงไปลิจาอีที่ลิต่อใจจะเก๋ป้าเนอะเลยกวนนี่นะละป้านี่จังตัวรู้เชโลเลยนี่สารโมเกิดจะเก๋ยัวว่ายัวเชจะหน่อยเลยที่เก๋เทียถึงเทียตัวใหญ่จะหน่อยเนาะเลยค่ะให้เดียวยัวป้านี่ละโมเตอจีฮีวันเตอละโมยัวว่ายัวเชให้ย่อไปลงตรงหน่อยอ่ะ ก็ตัวที่อ๋อเนาะในเจกูเคยรู้ในป้าเตียย่าไปลงตรงเนี่ย plus เนาะนึกกูมัวแต่อยากว่าย่าเตียป้าโตไปจะเกกงเตนเจ้าโตจะนั่งว่าโอเชโลเจ้าโตจะนั่งว่าเขาว่าเขาเชเทียเลยจะลาลัวแล้วย่าเตียจะกงเขาว่ายันนา private แต่ละโมป้าว่าเขาว่าเขาเชว่า rehab แล้วย่าเตียแต่ก็จีจ้าแต่ว่าเจเนาะโดนย่าไปลงตรงเนี่ย plus ได้ได้เนี่ยเราโมเราก็ตัวที่เป็นเนาะเพราะกี่ป้าจิ๋วย่าเขาเสียสิ่งเทียกูเคยรู้ในป้าเตียก็ตัวเนาะย่าจะกี่ป้าจิ๋วเนาะย่า chứ sinh nhật rồi cho nên mua vào một chế là lúc vào chế nhá họ luôn đâu Minneapolis nào còn là nói thì là cứ giống mấy cô nhia là giờ thì giờ ba ý cô nhia cho chữ vào chữ chế là một chỉ trà là giờ kho đua là lúc vào chế thì giờ chia nhá họ lúc chế này nhá họ luôn trong Minneapolis nào thì là một ba đi tờ chỉ gì giờ thì nên lúc vào chế giờ phong thì giờ cái như chia lỏng lô thì giờ rồi nó là vì lúc học kia thì nhá nó khó công cả nó chỉ giờ khó giờ là một ba chả này gì lấy cho tiền là mấy cái sinh xuất lên từ có cho bông va bông chè cả là mua vào mua chè nhau họ luôn trong nó nè. Ryan, regarding access to home buyer support, help us understand what funding programs are there that people can take advantage of. 还做给把我操到ตอนนี้ที่ก็ต้องจ่าอยู่เจนะก็แล้วที่ป้ามุ่งเชียร์เก็บปัจจุบันวันนี้ตอนนี้ว่าโปรแกรมแล้วเก็บปัจจุบันเราหนึ่งมั่วตอนนี้ที่ก็ต้องจ่าเราไปเชื่อนะย่อจงวิจารณ์ทับเพียบไป Yeah, so first is our Minneapolis Homes Access Down Payment Assistance Program, which is our down payment assistance program for people that are looking to buy a home within the city of Minneapolis, which is actually administered by Jenny's organization, NeighborWorks Home Partners, and Build Wealth. That program provides up to $20,000 in down payment assistance. That assistance is a 0% 30-year deferred mortgage that is with no payments, that is providing assistance to buy a home within the city for homeowners that are below 80% area median income. We also fund a program through the City of Lakes Community Land Trust, which is called our Home Buyer Initiative Program. That provides up to $70,000 in assistance to homeowners for current renters to buy a home on the market within the city. And that, and in turn, that home is enrolled into the Land Trust program. We also do home buyer education and financial wellness, which gets you ready for buying a home, because that most important part is having that knowledge initially to be ready to buy a home. 我哩那天还真的给把有的车呢，这个有有钱要变成Minneapolis嘛，มันเรา呢要去新加坡ไปจะ给把有要ลงตรงMinneapolisเนาะก็มัวขอเก๋เราหมดใจเนี่ยเลยเดี๋ยว
tàu chạy ít khó nhia là một bao này chàng và chàng chế nhớ trong Minneapolis nó là giờ thì họ access down payment program ở bên hay nó thì chúa giờ này vừa bây giờ chế nhớ bên trong Minneapolis nó xưa này đấy giờ thì họ nó chưa sáng nhớ lần đầu cho nên đỡ khó công cả là giờ thì là cái bài chùa là giờ nữ cho nữ lúc lúc hậu lử là một thì là cái chạy như nói giờ nàng gấu phá ba này là một chàng và chàng chế thì như nó họ nói thì giờ tụng cái baส่วนนั่นน่ะไอ้เราอยู่มั่วคนนึงกับพานะจากมุโรริเตอร์ไปเที่ยวจงแต่แน่นอนคนนั้นก็ยอดเดียของตีบ้างตีเจแล้วยอด mortgage ที่ all นั่นน่ะจะคณะเจนนี่จีตายอดเทนู่นเทงตีแล้วยอดอยู่ว่าลีเทลีนั่นน่ะยอดเจจัวยอดเดียแต่งดาวยีเจียวฝิ่งปัวโอนยอดเราหัวลูกเจเนาะแล้วยอดเดียยอดเขาไปลงตรงมันแอปเลยนะซึ่งนั่นน่ะยอดเคยโดนในปอลินดาวเทียจะเก็บไปจนเดินคนนอที่เจนี่ป้านี่อยู่ไปอยู่เจแล้วตรงนี้เนาะเทียละมุโจhay tiệc họ kế ba chỗ giờ chơi cho làm mấy cáiสิ่งอยู่ว่าอยู่เฉยหน่อยจีเป็นมั่วขนาดน้อยเยอะเดียLake Land Trust นะเยอะอีกเขาเก็บไปอยู่ป้าใช้เนี่ยเจียตรงนี้อยู่ว่าอยู่เฉยเทียนเดินเอาชื่อสิ่งชับเลยเยอะเดียป้าเราจะนึกว่าสบายเฉยเยอะไปรุ่นตรงMinneapolisเนาะเยอะเดียเราใส่อยู่ว่าอยู่เฉยนะจีแล้วมั่วกว่าเนี่ยเนาะเราเนาะรู้ตัวชันนะเทียเยอะ下就爬ป้าในอยู่ว่าอยู่เฉยเทียแต่ชีจะเกี่ยวเชียเทียว่าเราคนนี้เที่ยวใจเนาะจี有么路钱呢？那么你还有我都知道，我个 Lake Land Trust 呢，天呐，那有些，如果你那了，莫到也给把有天有炒到你这个有呗有钱，就系这个狗这个有把有钱咯，了有啲。cái yo ba cha có này tôi khăn nên có rong em nếu yo sẽ có chủ này là một cỡ cho nên tôi khăn nên thì tao tôi khăn nên rong em yo ba yo chế ya dùng gì đó này ya. Ryan, help us understand, our listener understand how the city of Minneapolis is helping to create affordable home ownership units for as many people as possible for all the people who lives in the city. Kabakia had on it, you can jabit of not a idea. Oli Lundong Minneapolis, so how Lula Yalu, Chi, Yolamuba, or Goniticatin Chana, Mova Jane Yaw, a Java J, Lautili, or họ thể tàu nhỏ tàu đó luôn trong Minneapolis nó ra rồi. Yeah, so we do, it's called our Minneapolis Homes Development Assistance Program. That program partners, the city provides funding to rehab or construct homes within the city of Minneapolis to developers, for-profit and for not-for-profit, and in turn that funding that we provide to the developers, that home would be sold to an income-eligible home buyer at 80% area median income or below. So our program is really focused on middle to low income earners to be able to access a newly rehabbed or constructed home within the city. It's a great program. We've done over, I think, 300 homes so far. And then there's we provide affordability assistance on this program as well. So the home buyers can get down payment assistance that can be layered with other city and state programs to really close that gap in that down payment to purchase a home. Khi rồi này bảo thì muốn tao giờ cái bài chuyện nhớ nó khó nói thì là một bài cho nhiệt gì cái tin anh cha sẽ được gọi là bảo cho thì sẽ cái yêu bài chế nhiều rồi này giờ thì là một rồi thì lúc chữ gì tận đây nó nhiều rồi này giờ thì là nãy giờ tới giờ rồi nó nếu muốn tao giờ cái bài khi rồi này cho nhiệt gì sẽ được nhớ rồi tao bắt chế bảo hay tiền luôn trong Minneapolis nó là một khoa development assistance fund thì bài cho này là một khoa có chế lo là yêu về điều chế nhớ luôn trong Minneapolis nó trước sáng sau bên mua cái công tiền cho nó là để cho công hậu lô là giờ thì cho nên ủa chỉ cho công hậu chứ là giờ thì là cho công hậu chỉ cho công hậu ba cho lấy tiền for là giờ non profit là giờ thì mua ở bên họ chưa là một số thì cho họ nói tới chỉ là giờ là một chỉ họ đua lúc vào lúc chế có li hay thứ tống thì cái giải nhẹ giải chia thì đi tàu giả dùng gì thì nào mà giờ để sửa lại tàu cho nên ủa giờ tàu giải cái bài chuyện nó rồi hay sao nào để cho nhẹ li cho số li mà bịจะเก็บไปอยู่นะมาเยอะป้าจะจะให้อัวเลยให้ก็ถ้าคือตัวนี้นั่นเตาเที่ยเลยเยอะเดียจีชาเลนแต่ยี่เจ้าฝิ่งปัวตัวเสาตัวอีลุลีนะนะเยอะเดียคนเราก็เยอะอีขอไปจะมูป้าไปจะเก็บไปอยู่เนาะเยอะชื่อเส้นตัวไปจะแล้วไม่ไปสิงอัวคือเนี่ยตัวเมย์เลยเยอะเชื่อจ่อเนี่ยเราคนเราเที่ยเด็กคนเราก็เยอะอีจะเก็บไปอยู่ที่เยอะอีลุจีจงเรามูป้าไปจะแล้วไม่ไปสิงเยอะไปลงจงเที่ย
แต่ชินอกี้ซื้อกูเคโรเนเปอร์ที่ไปตัวตลมป้าเดี๋ยวเราไม่ไปสิ่งตันชอยอจีใจยาไปปวดหรือว่าลูกเจเลยเทียเดี๋ยวกูหายตัวในปอลินเดอเทียเรามูโจเดียcho nhiều chiaใจcho là một trong phiền đến lấy cho thì là một chả nên lúc ban lúc chế nó nên cũng mua lời cho hậu cái ba thiaวันนี้เราหมดถอcho nhiều chia là một ba tuần chỉ thia đỡ lúc dây lúc ra lo là giờ lúc dây lúc ra thì thế là cũng một cái ba là một giải nha cho nên giờ ba giờ chế thia ấy giờ thì cả từ chỉ chưa nó là nên họ là một ba tuần chế cái ba này đấy thia này giờ. Thank you so much, Ryan. Ryan, are there opportunities in the city of Minneapolis to help sustain home ownership in the city for families that may not have all of the capitals to sustain their home? ผมมัวหรือจอเก๋ป้าจวนเนี่ยสิก็ต้องจะจออยู่ว่าเจ๋เลยนะเอกพอคอตัวเลยว่าที่เจ๋ว่าก่อนรองชาเขาพูดเที่ยเขาตู่ตัวรู้ว่านุ่งเจ๋เที่ยวันนี้รุ่นจงมินเนียโพลิสจอเก๋ป้าจวนนั่นเองผมมัวหรืออยากลองจีเที่ย Yeah, so first it's the city's home improvement program or owner occupied rehab program, which is focused on emergency repairs, deferred maintenance, code compliance issues that are for current homeowners. It's really a resource for like homeowners to access to fix things that have been deferred. The way it is that it's a 0% deferred loan as well for that maintenance. Additionally, we do have our part of the City Lakes Community Land Trust. They have their home buyer initiated program, which is actually they have a owner occupied aspect of it too. So if a current homeowner is living in the home, they do have access to that program to help with that deferred maintenance as well. So we do fund those two programs to keep people in their home because we don't want people losing their home. So we want to be able to assist people where they can to stay in their home. Khi đó Nepal hay thì hay sẽ nó còn nói thiên này cú luôn trong ngõ lấy giờ thì biết luôn trong Minneapolis nó muốn đâu ya cái ba thiên chưa sinh cha giờ cho nên ngồi giờ chữ va chữ chế nhá họ nó học bên luôn trong nó thiên giờ mỗi cái nhiều lần đầu bên luôn trong Minneapolis nó thiên là một ba home improvement lấy giờ thì là một ba chỉ kho lấy giờ thì kho này lúc ba lúc chế thiên đầu tư một cái cuốn sổ nữa tao chưa xíเลยbây giờ hay thì giờ mua cái cuốn sổ và bùa cho nên lúc ba lúc chế anh này sát tông cả lấy giờ thì sát tông ít quá nhiều thì là một ba này là một con này lúc ba lúc chế thì bây cũng mua khăn đỡ là một trâu tây giá chi rồi là một chuột chuột cho cũng mày chay ở trên này lúc ba lúc chế chỉ giờ optical lo là giờ cái giờ là chỉ là một chuột cho lúc cũng mày chay hay cho nó cái chữ này lúc ba lúc chế thì giờ rồi nó anh này thì tờ chỉ mua nhiều nó lọp bây lúc bây luôn trong nó mua ít quá nhiều là một ba này thì nó giờ ấy khi đó này bao quá nhiều này chạy nó lý do thì chỉ nó ba 0% nó giờ ấy khi đó này bao lên tới thì nó giờ ấy là một số cho họ thì lúc còn họ thì luôn trong này plus Lake Land Trust nó giờ ấy lúc còn họ là một ba đâu này thì còn nó là cũng mua nhiều chia chạy đâu này thì ấy là một thì con này lúc ba lúc chơi cái thứ bùa cái thứ nó là đây là một chạy uốn nắn tới là một con này lúc ba lúc chơi là tàu thì nó giờ ấy khi đó này bao chúa giờ này giờ từ chữ ba chữ chơi cho nên chỉ này cứ mua thành chữa là một thọ con nhiều là ba này thì Ryan, if I am a new person to this process and I'm looking to use one of these services that you share, where can I start looking for? Yeah. Itu nanti chen yo hola ka tu nanti ya yo shi yo ke pa jo ne ko ha no la ori ku yo mu pin tie nya ko te tian che tao. So for a down payment assistance program, I would definitely utilize Jenny's organization, which their administration of our program. You can work with the Minnesota Home Ownership Center. They're a resource for down payment assistance and home buyer education. For our development side, we do have the City of Minneapolis website that would assist with our program for guidelines, and then for our home buyer initiated program, the same thing. We do have a website for that as well. 311 through the city, they can refer you over to get us information. But definitely for home buyers and current homeowners, I would definitely utilize the home ownership center primarily, and the City of Minneapolis and other nonprofits like Jenny's organization, City Lakes Community Land Trust, Build Wealth, other people we have relationships with.
thì nó thiên mong tao nhà cái bãi chuột thiên chứ sinh chấp là khi đó này bóng cái địa đó nên ngồi xa yếu và yếu chế nhau bị luôn đâu nó là yếu địa cho chứ và chứ chế nhau bị luôn đâu nó mong tao nhà cái bãi thiên khi đó này bóng tiền trái này cứ yếu ít lúc cũng hộ là một bãi đó nhà chỉ biết sinh cho là một yếu và yếu chế thiên chứ sinh chấp là biết xí là một biết tên đóng tờ thiên là một địa yếu thơ cơ chủ yếu là một giải nhẹ giải tiền nhau luôn đâu nó thiên là một chỗ địa mong tao nhà cha Minnesota home ownership education là yếu địa là cái bãi chuột cho nên chỉ nhớ lúc sinh Minnesota nó mà một trái nhẹ cỡ cho thì cái yếu bao nhiêu chế riêng cả là yếu thì yếu một tàu bao cho chết sinh nó hay cho nên cái yếu bao nhiêu chế là tàu kia là một chỗ thì yếu thì ní sao là một chỉ cha là yếu thì sao một ôi lúc chế lo là yếu thì là ba ní khó bao cái chế để rồi nên nó là nên một sai tàu biết họ sẽ đi Minneapolis lúc website là tàu kia nếu muốn tàu giả trả yếu kia cho hay thì bây cho công cả nếu ba tàu này đi trả là một chỗ nó kia là một chỗ tiền nên cái một chỗ hoàn toàn là tàu thiệt vậy thì nên hoàn tàu bây ý là tàu thiệt lúc sẽ đi lấy thì lúc trong nó là thì lúc rồi nó là cô mua sân tàu vậy cái ba thiệt là cô giờ là một kia này thì cái ba giờ họ tư thiệt này ở khu tàu lên tư thiệt hay cho cái giờ bây giờ chế lo thì rồi nó là cái này bao thì Jenny cô giờ ít nên ủa bây giờ là một xí thiệt này bao tàu vậy cho nó nó thiệt là một chỗ để xử lý Lakeland Trust ya muốn tàu vậy còn hậu giờ là một ba này hay cho nó cái giờ bây giờ chế. Thank you so much, Ryan. And greatly appreciate the work that you and all of your team, your colleagues are doing for all of our residents. We're going to take a short break. We'll come back. We'll go with our second guest, Jenny Tao. She's with Neighbor Works Home Partners. So don't go away. Jenny Tao, Neighbor Works Home Partner. The City of Minneapolis has several resources to support community members starting or growing their business. For instance, technical assistance for startups. We offer resources and workshops on business planning, licensing requirements, and financing, and services are available in multiple languages. Financial assistance. The city provides financing tools like low-interest loans to support small businesses. Workforce development. The city partners with local agencies to provide workforce training and hiring support to connect businesses with qualified candidates of varying ages through Minneapolis employment and training. Environmental and sustainability programs. The city offers technical and financial assistance to businesses to reduce their utility bills, improve equipment, and implement other sustainable practices. Community engagement and outreach. Minneapolis actively works with businesses to understand and address community needs. Through programs that support neighborhood safety, cultural events, and public art, businesses can contribute to the vitality of their communities. We're here to help build a supportive ecosystem for business development, especially for small and diverse businesses in the city. Go to the Business Assistance website for more information at minneapolismn.gov/business-assistance. nhớ trong này thì cái tiếng cha bé sĩ thảm mình chỉ họ sĩ thảm đời tới giờ sĩ thảm cho Ryan nhớ rồi tàu trong Minneapolis họ program cái ba chuột này thì cái tiếng cha yo residential thì real estate development mà chỉ ta đây là cái bé sĩ thảm cho và tụ mua và Jenny Tao này ya tụ lending manager nhớ rồi Neighbor Works Home Partner hay cho để yo Thawj họ nói ya Thawj cái yo lúc chế là ya thì cái ya Thawj tuần tại có chế năng và Yuav ilu varu china ke ba chua nhau luôn trong Minneapolis ba chỗ con rong ya bây giờ thản gì cho tụi mua Jenny Tao và rong xuyên cái tên cha này tôi đã biết nhau số hội chúng sĩ thả thiên và mua cho lũ tòn luôn trong Minneapolis ke ba chua này cái tên cha là cho nên sẽ là mua lũ ở trên núi đó khu sở thông đó khu trâu ở bên ở xa ở bên xuống là tàu nè ta xin nó khu ta xin nó tàu in chỉ này mà khu đó ta kiến cái tôi ta kiến này mà khu đó là tàu chỉ mua tao người chỉ cũng mà mua sở thông thế rồi cái yếu tố đó đó Jenny thì cái yếu tố đó là cái trong cái này cho nên cái tên cha welcome to Jenny Tao. Thank you so much for being with us. Please tell us a little bit about yourself and Neighbor Works Home Partner. Nhớ rằng tụi bọn Jenny thả cho bên gì cho này các tụi khen thia hay thì có lu hậu lử hay cho Neighbor Works Home Partner nó này họ đã chỉ thấy có họ đã chỉ giờ thì có hai tàu lúa chữ hai lúa xí thay cho tụi xài lúa là tàu anh vậy giờ ini tụi xài lúa gì mà tụi mua tụi xài lúa là tàu phát triển. Hi, chào. Thank you for having me here, Michael. Có hay lúa muối, có hay lúa mica.
Okay, So chúng ta hopefully phải. that's okay. And Naomi, feel free to jump in if you feel like I'm not pronouncing anything correctly. So, nhớ rằng cũng đi Jenny, we are the DPA manager, nhớ về Neighbor Works Home Partners. Cú tao ô hello nó for about Chi Hyong là Neighbor Works yo lúc có home nonprofit nhớ hậu Saint Paul Minnesota, bé ba tên hình yo chế thiệt call là lúc chế bé mua products yeah le home buyer education kids so hay there yo chế yo chủ Munji bank or loan officer cho tao nên giải nghĩa cho you get approved bé mua cho programs that buy you call you lúc chế you chế ta để Thailand you lúc chế need to update cái lúc kitchen là call bé mua cho programs mua lên đó as well as ít cho new programs bé là mua ít cho programs what they call manufactured home and we will have a first mortgage loan on high mobile homes. Yeah. So we're going to have some new programs coming out in the summer. Jean Lê và tên bảo nếu bị có lúc microphone off rồi. Okay. Okay, yeah. Okay, there we go. Yeah, well, Jenny, cứ actually hay tôi luôn mong trong cái gọi liệt thế yeah, we understand by. 我除的呀，我个啥点这里还刚知道的，记出来了。Okay，有点这里的另外嘅。Feel free to log off if you needed to. Thank you. 因为Jenny，因为是他，我还录蒙的一下用语的配上来了，还要用。我做 Jenny 我 Thank you so much. 一下我不但都是他们之类呀，可还的但比得刚 backtrack 你只还的。แต่ก็เนี่ยก็ปอเดียเขาโปรแกรมก็มั่วแล้วนะนึกจังจังบริจาคไอ้ป้าจวดตัวเนี่ยสิก็ต้องจ่ายใช่ไหม Yeah, cái sai there cái program bé mua down payment assistance mà kinh doanh chậm lại cho cái thầu cú chỉ yo chế này à. Bé chỉ mua cho programs đã xin nó bé mua ba yo chế à le thầu lấy chỉ mua cho tên này là kia hay tiệt có get approvedเลยจ้า right muốn cho từ lender Thái là ní chọn đón tới đó chỉ có有种sau có cho tự chế có cho share your taxes có cho W2s là những sai thằng cho chọn đó to make sure that you qualify so thầu của chị yo chế maybe what is it có hiệu na chỉ muốn đi từ ba ya chỉ muốn programs lên nó ba so now that là mua cho programs ba you giải nghĩa download chế na then ba yeah, like got a monthly payment, got a PITI, new in your treasure, and then manageable now. So that got you like so much per month. Got you like tiền đâu này ở thầu cái yếu chế nào. 係真係即幾要錢啦，你又嗰啲談面轉到啦，係就俾咗我哋自己啲茶誒俾偷肉要錢嚟又，聽落要啲要偷都要錢，都要錢能啦。ก็ถามว่าเดีย first generation home buyer เขา down payment assistance fund นะเราอยากจะถ้าเราก็有这ก็要ถ้าตัวนั้นก็这能有这呢เขาว่า莫给八就 down payment 了เราจะเนี่ยว่าเทวันเต呢จะ关键เราจะเนี่ย八了มูเทจะว่า down payment 呢你要从一个谈你要从一家他们记得背上 Yeah, so that's you know la mo a program who first generation community down payment assistance bilo ko hong yo ilu that administers so be chi yo cho to khẩn nha ta shi be yo cho ba yu o cho nó đầu to sai khẩn nha nó na cho nó yo ý họ nha that you say your zero interest loan so chỉ một ba na you hay there you yo lu chế nhỏ hong Minnesota nó you yo chủ lấy nhỏ hồ lúc chế le chi hyong they lo yeah they forgive this money after you live in the home for 5 years.
Here có yếu chủ yếu thơ thơ yeah đây là hay thơ thơ tuổi yếu chế hậu có lu chế hình này first generation home buyer. So they define it as first, your parents have not owned a home before. Có nghĩa cái gì cho yếu chế, hoặc yếu hay tiền là yếu chế. You can also qualify yếu hay tiền là lu chế bông một cho foreclosure status. Then you would be eligible again. Jenny, one day you more phần chùa thọ sẽ you bỏ lỡ you bỏ lại cho nhiều nó cho là ba you thì you lúc chơi you you này à you ya thật thật tu họ you chơi năng làm you này 我领导教我 you 要出老路米干的 eligibility requirements 那要教的ก็要主摸的ก็要主要到phần到一个题目在到就nhiều nó ba con nó要用一下个塔皮的背上 Yeah, so thơ thơ ý có yếu chủ yếu thơ từ đó nên nhớ hữu yếu lúc chế nên yếu chế. Thế có yếu chủ yếu nhớ hữu lúc sinh Minnesota. So one, you have to be a first generation home buyer. Two, you must be a current resident of Minnesota. So if you are a first generation and có nghĩa cái gì owned a home before or là your Thawj before in a different country or là một chế that they own say in Law or Taipei, you would not be eligible. And you chủ một cờ lợi đại class là của home stretch. So you have to complete Homestretch or Lashi framework. That is the online version of like a home buyer education. On there, go you to apply for the first generation down payment assistance. So upon first generation home buyers down payment assistance nó này cho bao nhiêu you have to do that you change and you are và you change nó là ba là mua cho you một thọ sẽ bắt đầu làm ba you tiền thầu you down payment rồi 我领导你不mua thì你mua一块thì bị这的一想呢有的有半年有主我当年保的那里的一脚爬是保了一波爬是保你不mua的个到差然后你差个我后来到你差到差了就是这个八磅那要的个主造我一想那个主造都累的时候到保领导爬是了这里八个磅呢你好 income limit 要的你好的我当年这点到呢也用了家 Yeah, hay có những 11 county metro. So Anoka, Carver, Chisago, Dakota, Hennepin, Isanti, Ramsey, Scott, Sherburne, Washington, and Wright. Also Minneapolis included, right? So yeah, có your J in those 11 county metro. Có họ có ô cho Xiong. So whoever có your change or whether it could be a company or có tu gì or có tu tu whoever is on có họ loan. 在念着 your income or 个 total 有主一波能够包接二波，差领导得个去 qualify for 11 county metro. 没错，才到第一步那个 block 第二步的这些考我，个运到出来也做领导些，也得个我差很多了，也个去莫分就去 qualify 了，也得去莫，对嘛个去莫分就到这年班了了，那么样。有吗？还做半年班 down payment 那呢assistant program 那呢，你个他们这些。也得估了，也得都能啥药了，每都能啥药，叫你真弄来了的，估鸟都好，叫 qualification 了，估鸟好，他听到了，估啥药真了，估有你家，估天 apply 到了，有天找东北木淘到，半年了，啥就弄到木到，还是淘半年了有你家。Yeah, so yeah, they got to apply to first generation, then more everything online, so go to more like a website which is firstgendpa.org. And on they go more apply though, make sure go look home stretch Lashi framework that on they go more apply. Yeah, they go to home though, they go apply. They có application là more deny or withdraw because có chỉ meet là your qualifications or có chỉ complete là khỏi là hay có
go on. And then all go to get approved for a mortgage from a lender. Yeah, like a bank, a broker, or wherever could choose to go get a loan from for your home. And finally, como apply on their website. So it's just make sure you have your home buyer education, whether that be home stretch or framework. You get pre-approved for a mortgage loan. So you muốn chỉ từ loan officer and collect có chọn đón đỡ hay có get pre-approved có yêu lấy đàn đỡ là hay pre-approval as well as đàn đón đỡ để có send your home stretch and framework to là cái website có một upload thầu có apply. cho nên ta có thứ thảo mình gì hay cho thì cái yếu và yếu chế nó là nếu chẳng chẳng bảo đi trả này yo cho cái sĩ tàu tàu cho cái yếu bao thì yếu và yếu chế nó nếu muốn cái bảo trả nó cho cái này có họ luyện có thứ nên đấy là giờ thế cái ý tu luôn rồi luôn theo cho nên chúng không sợ có bảo thì cái mua và mua chế yếu cái yếu theo tu nó chẳng chẳng bảo trả. Very important. Chính chính mà cho họ có sai để có yếu tố chế na. Then yeah, là hay maybe có bao số lo cha tao, right? You have bigger dreams after có yếu tố lu chế có thể tao khả năng lên nó có more responsibilities lo cha có lì believe tao, right? Yeah, có tao lu chế rong lời để có thể khả năng lên so then maybe có chế cho họ lựa thể có Roman G, right? So everything about owning a home, yeah, and gives you opportunities to do more things in your life. And I want people to know that when they purchase a home like that, it doesn't have to be hard as long as they choose the right people on their team. You choose side, you ba you thầu you chế na yo, ba kia you mama kia có you tao hay tia thầu you sign cho đón là chọn đón đợi là mua cho you sign về closing na như thay cha cho loan này để you tính để what are the terms of that? Go you to hay there why does có cho property tax or có cho insurance why what is the reason, right? And below ko hong nu ba you go you nhóc lu chế here thầu you một tên mình này maybe you lose a job có bông họ lừa na then bé ba you go you lu chế cho một bông cho foreclosure bé cho you có bên thả and negotiate and help you through that time. Yeah, trong chụp lại câu một cái chúng tôi sẽ thảo sao nó cho bây giờ này chỉ cái tên trà nó thì có bộ chúa lừa nhà và thả khi đó bây giờ neighbor works home partners nó nếu chúng mua lừa nhà cái ba chỗ đó này chỉ cái tên trà có tao cho cái yếu và yếu chế cái chứng chân hay là nhiều yếu một ba lúc phong chỉ down payment nó theo lừa nhà cái ba chỗ nó bộ chúa lừa nhà thì something that I do want to touch base on was clear needs to be or loans that back call J. Cho món này bị chỉ cho call cho J or tu J có update này so bây mỗi cái programs nhóm the có nhóm lu city từ St. Paul Minneapolis bây mỗi cho nhóm Venice Heights West St. Paul là cho loans ni 0%. So chỉ một ba na right and you buy you call you lu chế có update tao and you take khó nhiều nó cho cả thầu you mua lu chế or after có thể có lu first mortgage na after bây giờ không thể có mà lấy thể khó loan nó back and then nu ba có maybe có some more AC cho lu chế có call có cho khajai you know your windows you do updates in your home that makes you want to live in there longer or you replace your roof like you một cái mẹ you chế một con này ở cho cái ít chỗ đó này lời sai để you chế để you chỉ call lu chế có update or need corner but I think the biggest thing we see is people fall into foreclosure because they don't maintain their home, right? So I really want to emphasize that being more your programs by you call you luce for home improvement. Cho chấp lời Jenny và các trường mua cho lũ nó kia đó nhiều chỉ cái tên trà patient ở kia tất cả những sự thay đổi của mà và sai trái nhiều tôi có ba sa cho
program called Home Ownership Sustainability Program Resource na in the có thể có lúc còn họ bao nhiêu họ Minneapolis here và nhớ là sinh phố thì Minneapolis sẽ bù đắp bên những cái tình trạng sẽ đó và cho được cái chạy nhau thì các tổ chức của chúng ta chỉ tổ thà ý ý khó chỉnh chính chấp lời trong những cái tình trạng hay cho cái yếu chế thì lúc chế nó chỉnh chính bây giờ giờ mỗi lúc chế thì cho cái bắt chuột yếu chỉnh chính một giờ thầu không một chế là và cho được cái ngoài và thế đó các lúc còn họ ít bao giờ giờ này và bắt được bị sao được gì và cho được cái sự sinh chỉ rồi lý niệm chào你这个东西啊，好多必须谈的要谈到读末这里天，我大边呢我 Ryan 去谈这还的，给有话有谁，你要到好路，从 Minneapolis 那天里考那种家，天里好就给把脚到你这个东西，我个一顿好 owner 了呀，他头上个是有谁了呀的，个他头顿的个谁呢，个有话有谁呢，给把脚你好听，我抽到那叫朋友说到。我到了时候就那被少被问题，被他看到是他，古有么一家路差的，路上面也不是他看你这个等于这被说了，这个蛮好的。你要用的这个东西啊，不但必须他们去做，我给有药吧有钱，个有他偷渡了要的，个他偷渡那个钱能了要的，说嘛，偷说个药吧有钱。给把脚到伢到好这边也不是能问到长到呀，也去包那些胡到背点你上头一桶蒙塔，能么的做路叫木到一桶蒙那点，弄还点给把脚那股，啥有话有这样路上面也不是喏，用的家呢。好路个人自己那都必须要要路差到到你自己等着老好路上面也不是，到比较那没被生伢到好路上面也不是，还得好的要路上达到。cho tu thế chẳng sai của họ nhau public works ta tỏ yếu tố một ba quan nhật gì cái tên cha họ luôn trong chế để kế của biết cha chế biết thuộc cái tài mù có hạt để cho trong tông lo cho tông bông là một trò họ lo thì nếu muốn chế cho một trò được hỏi cái cho nên thế li và dùng trà chế dùng mù lò này chứ yếu mua ít cho bài tiết thì chỉ bún để chế nó giờ để cho cái những cái họ trong là thêm ba你去不管你车了，就一大堆的都车，那那要车差了100 miles， 那叫给鸟笼中面也不是，也可能到那家我自那要那跑的摆的去不，这车跑了要在摆上的按记得点 no parking 呢，就是穿这那叫给那天多那天用多。BK 就给他，也有比着老里地能够熬呢，但是呢，有问题够下来了，地够下来，就出去的那问题能够熬了，地能够熬是容易要路位有劳动电脑是，希望你叫车的啊，希望好像话这车这样子来找班的了，有去保洁有路车走了 ，ticket 的做价。去到领导路中面呢，plus 末路work group 我要得100人有那么到注意是。他做还得有巴黎家，笼中面也不是牛天里，瓦火老上木了要当地，你和我safe thriving communities work group，三个人这个等你家的对象我注意了，你都没讲，要到好路 work group 呢，装备我一度要到好，那叫 application ที่路需要装备呢，就你要批木从多路包里，路机领都地包。也可能到那叫你我记得呢木照手 website 那些手活做那些呢木照路website city of Minneapolis 那些个老龙中 Minneapolis 那些到的呢木照路 website 的呢说哈的 safe thriving community work group 也可能到那叫你我记要的呢哈啥的哦可能对吧？你要去报那那户被了到哈，那户是当多的户了到。กูมาเพียเดี๋ยวนี้要 apply เลยจะละเท่านะแต่สิไปมั่วเนี่ยเราเช่าว่าหัวจัวที่สิตรงนี้พอที่ขอที่ไปกูถามเนี่ยเจ้าเนี่ยว่าจีมาเดี๋ยวรู้เชียวตู้ซอรู้นอนเดี๋ยวลุ้นจงไม่เนี่ย plus เนื้อมั่วจะไปหัวเดี๋ยวตู้ซอจะตรงว่าเลยว่าขี้มั่วตรงเนี่ยจีก็ต้องจ่ายอะไรเนี่ยลุ้นจงไม่เนี่ย plus ไอ้ก็เนี่ยเขาไม่ยอมตัวจะตรงแต่เจ้าเราจอดตรงนั้นเนี่ยเขาชี้เท้าเลยอย่าให้เขาจงนั่นแหละ
一转动，但是呢，只转动老呢，也转动叫了叫是，一转要离背叫了啦，到一转动对呢，来做不个我的，来要做不个有背转动是，到一路 chase 呢，也那叫牛子呢，要点那么找好，用中 Minneapolis 路 website 那么少啊点spring trees sale 那就已经出得好，要去包那了，胡说动多的股嘛，看到呢。là tàu trâu yêu béo xa ở ý bê sinh nó khéo này cháu nhiều gì chỉ ta lên đó nhớ trong Minneapolis bên mua career help cho tu luôn sai lui chẳng ta tỏ ban yêu ở lúc này nè chỉ lúc bao liên tu là chỉ ni youth empowerment month nhớ trong lúc sinh Minnesota nó ni lúc li và lúc bao liên tu này lúc li và cháu bây giờ tu luôn sai lui cho nên lui cho cái yêu là một bi 我后来比莫话莫这比莫可可比莫我呢都是也可能要一个 program 你要努力呢要努力领导是和我 Minneapolis Youth Works 呢你要一个 program 做叫都论在路搞不了熊我真难搞不了熊呀点呢好点钱好累牛啊好有啥的有小我也好对了认真真牛都有那些你那么 take advantage 啦，要啦，我们筛和 program 呢，你要把到到内呢，可能要 Minneapolis Youth Works 呢，你要一个 year-round program，叫搞女用个不老熊，才能够不老熊，你叫你我自贴的那到内呀，点你我都冇记起来了，你就都要记你拿了，那了冇到 City Minneapolis，路啊 page，咁我做好 link was City Youth Works page 呢，冇一代 form interest form。mu 装备到的 interest form， 那要一个 program 要了八周内呢，你莫 Minneapolis employment 贴 opportunity guide for youth 呢，要你要论中 Minneapolis 叫下的有贴的家有把我贴个一个做日做个天里把到个论能这个我后来这个莫年莫接这个莫话莫这莫论能的呀当地呢，贴领导的店家都乱才乱天的这个的人加是了，知道领导给查到看到内还点。但是呢，你不但是被就是他，我都还到那了，你要路在龙了，有木头在烧了，要到还那边靠你，边没靠，给把酒啊，到你这个等于扎的叫把那个鸡呢，哎呀，的个么对呀，空个时了，我个来呢我。一個要對面面的，個不知道了，要啲個麼一個手一他啲個對，一個叫 tools 嗱，叫空一里啲要撈咯，啲要話。đang tệ rồi là một cái cho họ luyện đâu qua là giờ thì tiền nhiều chua cho tuần rõ rồi thì là giờ cái sao mà bỏ chơi này trên tàu luôn trong Minneapolis để mua chào cho này bỏ chơi tàu là và tàu thứ hai như là thì cho gasoline rồi cho này anti free rồi cho trò rồi cho này battery cho có một sĩ giờ cho pesticide rồi là cho tua chua rồi cho này tí xí này phía đó này cho nhiều gì thì như luôn trong Minneapolis phải cho attention cho một số pay attention cho nu Friday, thiên nu Saturday, lu chi li ti o thiên ti pe, là thế lu trâu li ti năng够下天能够yi, thiên lu yi li ti ju yi thiên chua, cái nên gan này chẳng đâu, tôi một trò rồi họ chơi, và nhau đó họ luôn trong Minneapolis, là yo ta mua cho nó chết tận, cho họ này nhau đó giờ có một số hoa chua này chứ, nhau đó số hoa chua cho cái我开了那点叫 location 了，有点叫球鸟好对了呢，也可能有点个去包了个老北一个点，我啥么叫空我了解呢，叫我包车到路时候，我里头到他了在路这里，我的北路找里的能够下能够一天路一里的一天做了要好对了，就来开了呢。知道你到一好吃到到你这个东西还点样弄中 Minneapolis 么，叫播这个 commission。我呢批到你这个等于扎到么，叫啥么呢？叫注意叫了么把几块路，中 Minneapolis 到你多绕到好叫 boss 这个 mission， 到么注意的叫开点那啥报道里的，路中 Minneapolis 呢有几块容易贴到，贴路中 Minneapolis 呢贴上，那就可能有一号给我么要叫 boss 这个 commission 好路中 Minneapolis， 被么考。nu cầu cho nên trong đó là application là trong đó giờ là một ý tu khả năng cái là giờ là ý tu thi bút sản là giờ ý tu năng nhon được ba phần năng của cho
bố thì commission ở giờ là một cái gì cho cái mỗi chú ý đó là chú nó dùng giá bông cho lúc lâu đi tin năng cao也开领导到那叫牛级了。知道领导想我把那个鸡呢，路线不大我都还了，还在叫我路上有的烧电牛空气中被我的 waste collection 那样的空气中去洗了，有鸟里就弄动咯，就有震动没咯，有个震动来就等于我空气洗了咯，我讲到叫烧我的包装中的。kalau thông khí nhẹ là tôi thông khí nhẹ là vậy thì không có chỉ sĩ nữa nè, nu là tôi thâu giờ là thì mất thâu một nữa nè, chỉ cái chúng mất cho không rõ thì cho mong sinh rõ tôi sinh rõ, cho nu qua là tôi thâu là thì thâu tàu được co, thì thế mà trong long tông tàu rồi thì như là khâu đến là long tông thì khâu đến tàu là các chỉ tàu chỉ có một số lên đầu vậy, thế ba, khi lên đầu này thì chỉ ta lên đầu gì ít khó chừng chừng là khó suốt thái này do lũ chuột ở lũ gì thì cầu ý nhau trâu ở trong Minneapolis nữ bây giờ mua lũ và trans equity summit là do ý lũ công trình lo là một thằng cho cái bát chuột cho trọng năng của này do trans này là do thì lũ công trình nó của trans equity summit nhau trâu lũ Monday lũ cầu ở lũ gì thì cầu ý nè nhau trâu tỏ và make Namara Alumni Center họ nó khi đó này thì lúc trans equity summit như nhau đó thì tôi kia thiết cho ni cho mình tu mình nhỏ và giờ thì lấy họ một phần lên đó họ là giờ thì cái gì tu lại tuần sai luôn có một phần lên đấy cái giờ họ lúc trans community ni giờ lúc summit là giờ lúc công trình ba chỗ mua cái kia thì có ba cái giá có mua cái và thực hiện cái giá thì có thì là như share các sản phẩm ba chuột là mà nếu mà breakout session thì chỉ breakout session là mấy thì một file cho là một sĩ thả tự chú ý thì có ba lý do thì nếu cũng mua họ chờ nhau đó lúc công trình nó hay cho thì hậu lì này họ dùng chơi cái ba chuột thì tụi kinh cái họ cho như share xong cho share này容易讲你这个东西你没找到你录 Canada 录 Monday 录一里地高一你要找小孩那个去那要City Minneapolis Trans Equity Summit. Họ nói họ cần lúc nào cũng làm gì này, thế mà lúc chặt tới đó này chỉ có thằng cha này cho số của chùa nó, còn này sẽ làm gì cái nó cái nhà rong, thì ở trong này thì cho giàu lòng tông tao rồi là, ilu lì từ nu Thursday TE, and the Louis TE thì Louis TP nu Thursday, họ ở tầng một số bê tầng của tôi số của chùa nó tôi thả cho cái ba chùa này chỉ có tin làm việc với sinh nhau trong Minneapolis, lon đã cho nó chú là dùng giá thiết ta lên từ chat tới cho của một nhiều chủ sĩ đó trong Minneapolis là một bát chuột đó nên chỉ cái tên trả. Thọ cái này sẽ renji kia nó cái này trong cũng bị vừa Michael sinh ra, sau đó từ đuôi trâu IOP ở xa, ở ý bê son trâu IOP ở xa, ở ý bê son, mỗi lần chuyện này chỉ hú đầu cụ, quay tụi sự chỉ bị Hmong lo, giá là cái mình thấy cái ran, họ cũng lúc xuân can là cũng lúc department. Hiện nếu mà cái nhiều share chỉ hay cho cái yêu hay yêu chế li bắt đầu bị thả, chỉ hay cho cụ chặt từ này nó cái nó cái hậu hú cái tôi thâu khí nhẹ lo, tôi chẳng xử lo, cái lan lùa lo, cái cần tao lo, cái mua cái phò xì lo, cho cái nó cái hậu hú thì xí nhau luôn trong Minneapolis, hú tôi khi đó cụ giờ thì nên chỉ mua khó thứ, nên muốn chia cho tao cho cái ba là nên chỉ bảo muốn chia là cái cụ đó cụ chỉ bảo là cụ mà mua cho lũ này cho lũ cho một chiếc cái ba hậu bên một tàu lũ sủng can cho hậu lũ nhau lũ trong Minneapolis thì cứ xây họ thì họ ba chỗ này tàu chỉ có ba này trở lì này lũ sen chờ thì ba cái tàu này đi trở đi ra dài thì trong sinh chi này của nhiều gì của đi cũng như sẽ là lũ này là rõ họ cái sẽ làm gì nó cái nhau rộng sinh chi. Do you ever wonder if the food you eat in restaurants is safe, or if the business you're in is safe and built to code? We'll explain why businesses need to be licensed and what kind of businesses need to be licensed and which do not. In Minneapolis, businesses need to be licensed to keep people safe, follow state and local laws, and maintain community standards, help meet health, safety, zoning, and environmental regulations to protect the public and the employees. Allow the city to identify businesses that could use support, such as technical advice or financial resources. In Minneapolis, many businesses need licensing to operate legally and safely. These include food-related businesses such as restaurants, street vendors, public events, and grocery stores. Retail businesses, especially those selling items like tobacco,
liquor, and secondhand goods. Service businesses that include body art such as tattoo and piercing, and massage therapists. Short-term rentals and lodging such as hotels, motels, and properties offering short-term rentals like Airbnbs. Construction and contracting demolition services and other construction-related businesses. Transportation services like taxis, pedicabs, and shared ride services. Entertainment and event venues like theaters and recreational facilities such as pools. And adult-oriented businesses such as adult entertainment clubs. Some businesses in Minneapolis do not need licensing. Generally, businesses that don't directly impact public health, safety, or zoning requirements are exempt. For example, professional services such as law offices. Online-only businesses that operate exclusively online do not include food storage and have no direct interaction with the public. Small home-based businesses like graphic design. Wholesale-only businesses that only sell non-food items to other businesses. Some small-scale manufacturers without direct customer interactions. If you're interested in getting a business license in Minneapolis, check out our How to Apply for a Business License video to learn the process and how we can help. Or visit the city's Business Licensing Division website at minneapolismm.gov/business-license-help.